Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh túm, bánh cuốn nè, một món bánh ngon mà mình không có cần phải khuấy bột, tráng chảo, tráng khuôn gì hết á. Đơn giản, nhanh ăn, chỉ bỏ ra vài phút là đã có cái dĩa bánh cuốn ngon rồi. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây một củ cà rốt nè, rồi một ít hành lá, mình có thêm khoai tây, hành tây. Khoai tây này thì mình sẽ xắt ra. Cái phần nhân này tùy ý thích ha, các bạn thích ăn gì mình cho cái đó thôi à. Mình thích có khoai tây vô cho nó bột bột thì mình làm thêm khoai tây, còn không các bạn dùng thịt và nấm mèo không cũng ngon luôn. Sẽ xắt củ khoai tây ra hạt lựu nhỏ nhỏ, đừng có xắt lớn quá, một chút mình cuốn vô nó không ngon ha. Cà rốt cũng vậy luôn, mình cũng xắt lát mỏng mỏng trước một cái. Các bạn cũng xắt lại sợi sợi rồi một chút mình xắt hạt lựu cho nó đều. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm đó, mời các bạn bấm vào góc trái lựa chọn mua ủng hộ mình ha. Củ hành tây mình cũng xắt xéo xéo trước một cái gì nè, cái ăn chút các bạn xắt lại đó, nó sẽ ra hạt lựu đều à, không có cần phải tốn nhiều thời gian. Hành lá và một ít ngò rí, rau cần tây mình kết hợp luôn cho nó thơm nhân, có cái nào thì cho cái đó vô. 300g thịt nạc mình xay sẵn ra, ở đây mình dùng nạc dăm nè. Hành tây cũng sắc sẵn rồi, bây giờ đi xào ha. Cho dầu vào trong chảo trước làm nóng. Rồi các bạn cho tiếp hành tây vô. Hành tây không có thì dùng hành tím và tỏi mình kết hợp cũng thơm nha. Xào cho nó dậy mùi lên á, nó mới thơm. Rồi các bạn hãy lấy phần thịt mình cho vô. Thịt nạc heo, dùng thịt nào cũng được hết. Thịt ba rọi xay cũng ngon, hoặc là thịt nạc mình xay ra cũng ngon luôn. Xào lửa lớn cho nó săn lên ha. Khi mà thịt nó đã săn thơm rồi nè, bây giờ các bạn sẽ lấy tiếp cái phần cà rốt và khoai tây hồi nãy mình xắt đó, mình cho vào cùng để xào luôn. Tại vì là mình làm cái nhân này nó có nhiều rau củ, cho ăn cho nó đừng có ngán. Còn các bạn không thích thì dùng thịt và nấm. Sẽ nêm vào đây muỗng canh dầu hào, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Xóc đều lên cho gia vị nó tan, nó hòa quyện vào trong phần nhân. Rồi lúc này thì các bạn để lửa vừa thôi. Mình cũng thêm chút xíu tiêu nữa cho nhân nó thơm. Khoai tây nó lâu chín nên là sẽ đậy nắp lại một chút ha, cho nó chín phần khoai tây. Các bạn chờ vài phút khoai tây mà mình thấy nó chín là được rồi. Mình xóc đều lên. Cà rốt thì nó nhanh, chứ khoai tây mà không chín là ăn không có được. Cho hành lá vô sau rồi cái mình xóc đều. Xóc đều một cái nữa là tắt bếp được rồi nha. Phần nhân vậy là đã chín rồi đó. Mình dùng đây là cái bánh tráng nè, bánh tráng mè đen. Các bạn thích bánh tráng nào cũng được, nhưng mà phải loại là dẻo lạc nó mới ngon nha. Mình làm nó mới đúng cái bánh cuốn, chứ đừng có dùng cái loại bánh tráng mặn mà cuốn bì là không có đúng. Bánh tráng này thì nó có mè nè, ăn nó cũng thơm. Các bạn sẽ chuẩn bị nước, cái mình nhúng cho nó ướt, nó ngập hết cái miếng bánh tráng luôn. Phải nhúng qua 2 lần vậy nè, nó phải ngập nó ướt thì cái bánh của mình nó mới mềm. Có thể nhúng cái này cái mình để qua bên, cái mình nhúng thêm cái khác nữa cũng được nữa. Gập nó lại làm đôi. Rồi mình múc nhân cho vô. Cái bánh này mình gói nhân hơi nhiều một chút nha, ăn cho nó đừng có ngán. Chứ các bạn dùng nhân ít quá là cái bánh nó dễ bị dai lắm. Sẽ túm nó lại giống như là cái bánh túm miền Tây vậy đó. Hoặc là các bạn làm cái dạng bánh cuốn, bánh ướt gì cũng được luôn. Vậy là đã xong rồi nè. Mình cũng làm tiếp nha, gập đôi lại để cho cái bánh của mình nó dày đó, thì cái độ dai nó nhiều, ăn nó ngon. Cho vô cái túm lại thôi à. Cái bánh này thì mình làm mình ăn liền luôn. Nó dai dai mềm mềm, có thêm mè nó cũng thơm. Túm sát vô. Cái bánh nó đang ướt đó, các bạn túm một chút nữa nó khô, nó sẽ kết dính lại à. Bánh cuốn thì mình làm theo kiểu bánh cuốn, còn như bánh túm thì mình túm nó nhanh hơn. Một chút nữa mình cũng sẽ làm theo cái kiểu bánh cuốn luôn, làm 2 loại bánh. Làm xong rồi thì các bạn để qua một bên nha.
Mình làm được một dĩa bánh túm giống vậy. Rồi mình có làm thêm vài cái bánh cuốn nữa. Làm xong là các bạn ăn liền được luôn ha. Còn nếu mà không ăn liền, mình để vài tiếng ăn á, thì phải cho lên trên bếp mình hấp nóng 5 phút nha. Chứ không hấp đó là bánh để nguội nó dễ bị cứng lắm. Còn ăn liền thì nó ngon, nó dai dẻo. Kết hợp thêm chua nè, chả lụa nè, tùy ý thích, hoặc là chả giò. Các bạn có cái nào mình ăn kèm cái đó ha. Vậy là đã xong rồi nè. Cái món bánh cuốn, bánh túm mà không cần phải khuấy bột, tráng khuôn, tráng chảo gì hết á. Chỉ vài phút mình cuốn thôi là đã có bánh ngon rồi. Thích cho nó mềm mại thì hấp 5 phút, còn không thích đó thì mình ăn luôn vậy. Nó dai dai, nó ngon hơn là các bạn hấp. Nhìn hấp dẫn quá ha. Có cái lớp mè đó, nhìn nó cũng bắt mắt. Túm lại nó tròn tròn nè. Một cái món bánh dân dã chỉ với bánh tráng cuốn nhúng nước. Rồi bây giờ mình sẽ thử ha. Một cái bánh cuốn nhân thịt và khoai tây. Nó vừa đầy đủ dinh dưỡng lại chống ngán. Còn làm thịt không thì nó ngán ha. Đây mình có làm thêm cái bánh cuốn nữa nè. Được 4 cái bánh cuốn. Thì cái phần bánh tráng nó cũng còn dư á. Các bạn thích ăn nhiều thì mình cuốn hết luôn. Hoặc là khi nào ăn mình cuốn cũng được. Nhưng mình làm rất là nhiều cái bánh nhóc nhân luôn. Ăn thì các bạn cắt nhỏ ra rồi cái chan thêm nước mắm, thêm rau hoặc là đồ chua nữa để chống ngán cũng ngon. Ở bên trong là mình cho nhân nhóc là rau củ luôn, ăn không hề ngán. Còn nhân truyền thống đúng cái bánh cuốn thì chỉ có thịt và nấm thôi, là xào lên là đã có bánh ướt bánh cuốn ngon rồi, hoặc là củ sắn. Rồi mình chan thêm nước mắm nữa là ăn được rồi ha. Hôm nay nhà hết đồ chua rồi nên là ăn vậy thôi cũng ngon rồi, tại vì nhân mình có cho rau củ nhiều rồi đó. Cái bánh tráng này các bạn cuốn nó rất là dai, nó dai dẻo và ăn vô á, nó có cái nước mắm á, nó sẽ mềm mềm chứ nó không cứng. Còn như mà mình để nguội á thì nó mới cứng, mình để vài tiếng á, gió nó thổi thì nó làm cứng bánh tráng. Vậy là đã có bánh ướt bánh cuốn ngon thưởng thức rồi, nhanh chóng gọn gàng. Ai mà thèm á, nhà sẵn có bánh tráng, các bạn cứ đem ra mình thử, ngon lắm, bảo đảm ăn là thích liền luôn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh, và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.